bạn hãy xem hết video để biết rõ hơn cách chơi như nào nhé. Cảm ơn các bạn. Cạnh này. Các bạn nhớ nhấn nút đăng ký để nhận được video của tôi hàng tuần và nhấn nút chuông để nhận được video sớm nhất. Cảm ơn các bạn. Ở đây ta sẽ dùng giấy A5. Các bạn đừng quên like, share để nhiều người nữa biết trò chơi thú vị này nhé. Cảm ơn các bạn. Nên các bạn sẽ gấp đôi cái chiều ngang. Rồi bắt đầu ta lật qua, gấp đôi một nửa như này. Ta lật sang và làm tương tự. Bây giờ ta mở ra, nếu là phần hở nằm bên trên nhé. Tiếp theo ta sẽ tạo góc nhọn ở đây. Thì các bạn rất chú ý là khi nào tạo nhà hở khoảng nhỏ tầm 1 mm. Theo ta sẽ lật cái này ra và gấp sao cho ở chỗ vị trí này, vị trí này gần chạm góc nhọn và vị trí này sẽ cái độ đây nó sẽ gần chạm cái cạnh bên ngoài này, nó cách khoảng chừng 5 mm. Rồi, và ta làm tương tự đối với bên đối diện này. Thì để cho nó dễ thì ta có thể là gấp lại và ta gấp chồng theo như này thì nó sẽ chính xác nhất. Nghĩ là chồng khít. Đó. Rồi, ta lật lại như cũ. Tiếp theo ta sẽ lật ngược lại, bẻ nhọn này xuống sao cho cái góc nhọn này chạm, góc nhọn này sẽ chạm như đáy. Rồi tiếp theo ta sẽ gấp con này lên theo cái cạnh dưới của tam giác này. Đó. Ok, bây giờ ta sẽ gấp mũi nhọn này xuống như thế này và tạo góc nhọn ở đây, tạo nếp gấp vào đây. Ở đây ta sẽ hở khoảng chừng 2 ly và ta làm tương tự đối với bên đối diện. Đó, ta làm sao cho nó đối xứng. Rồi sau đó ta sẽ lật ngược lại như cũ. Ok, bây giờ ta sẽ gấp lại
như thế này. Xin lỗi. Rồi, giờ ta sẽ lật ngược lại và gấp như thế này. Rồi, bây giờ ta sẽ bắt đầu từ đây, gấp xuống đây, sao cho cạnh này nằm trên đây. Ok, và ta sẽ gấp phần đối diện chồng lên cánh bên này, sao cho hai bên nó thật là khớp. Đó. Rồi. Bây giờ ta sẽ đây, ta sẽ gấp như thế này. Đây cũng vậy, ta sẽ gấp cục vô rồi mở ra. Tiếp theo ta sẽ gấp cạnh này nằm lên đây, sao cho cái cạnh này sẽ nằm chồng lên đây. Và phần đối diện cũng tương tự như vậy. Rồi bây giờ ta sẽ mở ra nha. Và ta sẽ khóa cái đuôi này lại. Cách là ta sẽ gấp ở đây thì ta sẽ khoảng chừng 1 cm. Ta gấp lên gần chạm cái cạnh này. Rồi sau đó thì ta sẽ mở này ra và bóp vô, sao cho cái đường này, đường gân này nằm chồng với cái đường cạnh gấp phía dưới. Rồi ta sẽ bẻ cái phần bên kia ra, sao cho hai bên nó cân nhau. Rồi điều chỉnh lại cho máy bay nó cân. Ở đây ta sẽ hơi mở ra một xíu. Đây. Và đây là kết quả. Chúc các bạn thành công nhé.